Hứa Khải tiết lộ điều thú vị về Đàm Tùng Vận phim Em đẹp hơn cả ánh sao. Nam chính phim Em đẹp hơn cả ánh sao, Hứa Khải hào hứng chia sẻ bạn diễn Đàm Tùng Vận và hậu trường phim. Trong chia sẻ mới cùng truyền thông, Hứa Khải chia sẻ nhiều câu chuyện thú vị về tác phẩm ngôn tình đang gây sốt Em đẹp hơn cả ánh sao do mình đóng chính. Theo nam diễn viên, nhân vật Hàn Đình mà anh thể hiện thuộc tuýp người độc mồm nhưng có thực lực. Độc mồm của Hàn Đình phần nhiều là dựa trên năng lực và vị trí của mình. Quan điểm mà anh ấy cho rằng dễ đi vào lòng người nhất, trực tiếp nhất là nói thẳng. Tuy nhiên, kết quả lại trở thành người độc mồm trong mắt người khác. Ở nhân vật này, có rất nhiều điểm cộng, từ cảm xúc ổn định, cho đến việc có tầm nhìn xa, sự nắm bắt và tính toán rành mạch, rõ ràng về cuộc đời và sự nghiệp của mình. Tuy nhiên, điểm trừ của Hàn Đình là không có kỹ năng tán gái. Thay vào đó, anh dùng sự chân thành của mình và đứng trên lập trường của đối phương để suy nghĩ một cách bình đẳng. Hứa Khải chia sẻ, khi được hỏi bạn diễn Đàm Tùng Vận, vai Kỷ Tinh, người giúp mình có thêm nhiều cảm xúc để thể hiện tốt vai Hàn Đình, Hứa Khải dành nhiều lời khen. Đàm Tùng Vận là một người rất nghiêm túc trong công việc. Trước khi quay, chị ấy sẽ luôn thảo luận nghiêm túc với chúng tôi về tổng thể cũng như phong cách của mình với vai diễn. Chị Vận là một người rất logic, đồng thời cũng rất hoạt bát, có khả năng hiểu được những điểm hài hước. Đơn cử như khi tập dượt trước lúc quay phim, chúng tôi có khá nhiều điểm gây cười. Và chị ấy cũng là người có thể đem đến niềm vui cho người khác. Theo nam diễn viên, ở tác phẩm lần này, anh và đàn chị có nhiều phân cảnh ngọt ngào. Trong số đó, Hứa Khải đánh giá cao khung cảnh Hàn Đình và Kỷ Tinh diện đồ cưới và anh bế cô theo kiểu công chúa. Ngoài ra, cảnh cạo râu trong phòng tắm, nam chính nấu ăn cho nữ chính cũng gây ấn tượng với sao nam. Đặc biệt, phân cảnh nhân vật của anh và Đàm Tùng Vận quay lại thời còn học đại học cũng mang đến cho anh cảm xúc đáng nhớ. Khi thấy những nhóm học sinh lấy đồ ăn ở canteen, nói chuyện với nhau một cảm giác rất lạ. Không phải vì tôi muốn thử đóng phim học đường mà chỉ là muốn hưởng thụ lại quãng thời gian còn đi học, anh nói. Hứa Khải nổi tiếng hơn Đàm Tùng Vận ở Em đẹp hơn cả ánh sao. Sau cả cắt xê với chỉ số nhân vật, Hứa Khải đang được đánh giá nổi tiếng hơn Đàm Tùng Vận ở phim Em đẹp hơn cả ánh sao. Phim Em đẹp hơn cả ánh sao đang đi đến chặng cuối, những tình tiết hấp dẫn của phim dần được hé lộ. Màn thể hiện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vẫn thu hút khán giả theo dõi. Theo thống kê của truyền thông Trung Quốc, ở bảng xếp hạng chỉ số truyền hình phim Hoa ngữ, vai diễn của Hứa Khải gây chú ý khi được xếp cao hơn cả Đàm Tùng Vận. Theo đó, ở phim Em đẹp hơn cả ánh sao, chỉ có một mình vai diễn Hàn Đình của Hứa Khải nhận hơn 9 điểm chỉ số nhân vật phim truyền hình. Vai Hàn Đình của Hứa Khải đang có 9,04 điểm và xếp top 4 trong bảng xếp hạng. Trong đó, vai Kỷ Tinh của Đàm Tùng Vận chỉ đạt 8,89 và xếp vị trí thứ 6. Như vậy, ở dự án Em đẹp hơn cả ánh sao, Hứa Khải mới là nhân tố hút khán giả nhất chứ không phải nữ chính Đàm Tùng Vận. Ngoài ra, theo truyền thông Trung Quốc, cát xê của cặp đôi cũng có sự chênh lệch khá lớn. Hứa Khải đang có cát xê khoảng 14 triệu tệ, tương đương 48 tỷ đồng. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận nhận khoảng 11 triệu tệ, khoảng 38 tỷ đồng. Việc Hứa Khải có cát xê hơn đàn chị Đàm Tùng Vận gây bất ngờ cho khán giả. Bởi trước đó, mỹ nhân họ Đàm được xem là át chủ bài của phim Em đẹp hơn cả ánh sao. Bởi cô được ví là nữ thần thanh xuân, nữ hoàng rating của phim truyền hình ngôn tình. Tuy nhiên, việc Hứa Khải vượt danh tiếng của Đàm Tùng Vận trong phim Em đẹp hơn cả ánh sao cũng không phải không có lý do. Có thể nói, thời gian gần đây, Hứa Khải đang lấy lại phong độ. Đặc biệt, sau bộ phim Thừa Hoan Ký, đóng cùng Dương Tử nhận được sự yêu mến lớn từ khán giả. Chính vì thế, không khó để anh nhận được sự ưu đãi của đoàn phim ở dự án Em đẹp hơn cả ánh sao này. Ngoài ra, Hứa Khải cũng phần nào biết tận dụng lợi thế của mình khi chọn những vai diễn phù hợp, đúng thế mạnh của mình.
Chính vì thế, danh tiếng của anh được cải thiện đáng kể sau những lần bị gắn mác là ông Hoàng. Phim Rác. Từ phim Em đẹp hơn cả ánh sao, Đàm Tùng Vận lật ngược tình thế trước Dương Tử, không được đầu tư lớn như Trường Tương 2 của Dương Tử, nhưng hiện tại Em đẹp hơn cả ánh sao của Đàm Tùng Vận đang có nhiều lợi thế hơn nhờ cảm tình của khán giả. Phim của Đàm Tùng Vận đang áp đảo phim Dương Tử. Theo truyền thông Trung Quốc, phim Em đẹp hơn cả ánh sao của Đàm Tùng Vận đang là dự án hot nhất màn ảnh Hoa ngữ hiện tại. Theo sau đó là Trường Tương Tư 2 của Dương Tử. Theo ghi nhận mới nhất về lượt view đài và chiếu mạng của hai dự án này cũng đang cho thấy có sự khác biệt rất lớn. Trong đó, phim Em đẹp hơn cả ánh sao của Đàm Tùng Vận đang có 61,54 triệu lượt xem đài, lượt xem chiếu mạng cũng đạt 44,02 triệu. Trong khi ở phía Trường Tương Tư 2 của Dương Tử lượt xem chiếu đài đang đạt 41,99 triệu, còn chiếu mạng là 40,31 triệu lượt xem. Có thể thấy dù là chiếu mạng hay chiếu đài, phim của Đàm Tùng Vận vẫn thắng thế so với dự án của Dương Tử. Đây không phải lần đầu, lượt xem của phim mỹ nhân họ Đàm vượt Dương Tử. Bảng xếp hạng view trước đó cũng cho thấy dự án Em đẹp hơn cả ánh sao đang thống lĩnh các bảng xếp hạng phim ảnh xứ Trung. Em đẹp hơn cả ánh sao của Đàm Tùng Vận lật ngược tình thế nếu so về sự kỳ vọng ban đầu cũng như danh tiếng hai bộ phim. Rõ ràng, Trường Tương Tư 2 được chú ý hơn. Bởi trước đó, ở phần 1, phim thành công vang dội, kéo theo hiệu ứng truyền thông và truyền miệng của khán giả rất cao. Vậy nên, trước khi phim Trường Tương Tư 2 lên sóng, nhiều khán giả đã đặt lên bàn cân so sánh với các dự án khủng như Giữ Phượng Hành, Khánh Dư Niên 2 và đều cho rằng tác phẩm của Dương Tử hoàn toàn có thể vượt qua hai phim đầu tư khủng này. Tuy nhiên, ở hiện tại, những gì khán giả kỳ vọng đang giảm dần khi Trường Tương Tư 2 đang mắc nhiều lỗi, nội dung phần này cũng không quá hấp dẫn khiến khán giả phản ứng. Điều này thể hiện qua việc dự án này chỉ đạt 6,6 điểm Double, một con số thấp bất ngờ so với danh tiếng của Dương Tử cũng như hiệu ứng mà Trường Tương Tư 1 mang lại. Trong khi từ một dự án không được quá nhiều kỳ vọng như Em đẹp hơn cả ánh sao của Đàm Tùng Vận mà hiện tại đang thống lĩnh các bảng xếp hạng phim ảnh. Điều này cho thấy Đàm Tùng Vận đang lật ngược tình thế trước Dương Tử khi cô được khen hợp vai ở tác phẩm Ngôn Tình đóng cùng Hứa Khải. Trong khi ngược lại, Dương Tử đang tỏ ra mình đuối sức hơn Đàn Chị Dù trở lại với một dự án cổ trang thuộc thế mạnh